Ngành thủy sản, một ngành kinh tế mũi nhọn, đóng góp quan trọng cho nền kinh tế Việt Nam, chiếm 16% tổng kim ngạch xuất khẩu của ngành nông nghiệp. Với kim ngạch xuất khẩu từ 9 đến 11 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, ngành thủy sản Việt Nam tự hào đứng thứ 3 trên bản đồ thủy sản thế giới, chỉ sau Trung Quốc và Na Uy. Nỗ lực nâng cao chất lượng sản phẩm, đa dạng thị trường, không ngừng cải thiện để sản xuất và phát triển xuất khẩu một cách bền vững. Các doanh nghiệp chế biến thủy sản Việt Nam ngày càng củng cố uy tín và vị thế trên thị trường thế giới. Trải qua 2 năm nhiều biến động về cả thị trường xuất khẩu và sản xuất trong nước, ngành thủy sản vẫn kiên cường vượt qua thách thức, nắm bắt cơ hội bứt phá xuất khẩu sang các thị trường. Nhờ đó, năm 2024, xuất khẩu thủy sản Việt Nam đã cán mốc 10 tỷ đô la Mỹ. Đây là một kết quả đáng tự hào trong thành tích chung của cả ngành nông nghiệp, với kỷ lục xuất khẩu 62 tỷ đô la Mỹ trong năm nay. Các sản phẩm thủy sản Việt Nam hiện diện tại hơn 170 quốc gia, chiếm lĩnh các thị trường khó tính nhờ vào chất lượng vượt trội và sự cam kết từ những doanh nghiệp uy tín. Tranh thủ sự hồi phục nhu cầu và giá nhập khẩu tại thị trường Mỹ, Trung Quốc, xuất khẩu sang hai cường quốc này đã bứt phá mạnh mẽ, mang về kim ngạch lần lượt là 1,8 và 1,9 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024. Đồng thời, doanh nghiệp thủy sản Việt Nam vẫn giữ được chỗ đứng tại các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, EU nhờ vào uy tín và chất lượng sản phẩm, cũng như lợi thế của hàng chế biến giá trị gia tăng từ tôm và các mặt hàng hải sản. Nhờ đó, xuất khẩu sang Nhật Bản vẫn ghi nhận 1,5 tỷ đô la Mỹ, sang EU cũng thu về doanh số hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Các hiệp định thương mại tự do cũng mang lại lợi thế cạnh tranh để sản phẩm thủy sản Việt Nam tăng tốc sang nhiều thị trường như Canada, Anh, Australia, Singapore. Các sản phẩm trụ cột như tôm, cá tra, cá ngừ đều duy trì sự tăng trưởng ổn định và bứt phá vào cuối năm. Lạm phát vẫn chi phối nhu cầu tiêu thụ tôm ở các thị trường. Cạnh tranh vẫn căng thẳng từ các nước khác như Ấn Độ, Ecuador, Indonesia. Trong khi thị trường nhập khẩu lớn nhất là Mỹ liên tục có những rào cản thuế quan như thuế chống bán phá giá, thuế chống trợ cấp. Trong bối cảnh đó, ngành tôm Việt vẫn vững vàng tiến tới mốc xuất khẩu gần 4 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với năm 2023, nhờ sự kiên định, mở rộng nuôi tôm hướng tới mô hình đầu tư chi phí thấp, năng suất cao, dễ vận hành và giá thành thấp, đồng thời đa dạng phân khúc sản phẩm từ tôm tươi, sống, đông lạnh, chế biến, từ tôm thẻ, tôm sú, tôm hùm đến tôm biển. Ngành cá tra cũng chịu những tác động từ cước vận tải biển, chi phí sản xuất gia tăng, giá nhập khẩu phục hồi chậm. Tuy nhiên, các doanh nghiệp cá tra đã nỗ lực cải tiến và nâng cao năng suất, chất lượng, tận dụng cơ hội nhu cầu tăng trở lại ở nhiều thị trường như Mỹ, Brazil, Colombia, Trung Đông và các nước CPTPP để bù đắp sự sụt giảm tại Trung Quốc. Nhờ đó, cá tra đã trở lại với mốc xuất khẩu 2 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024, tăng 9%. Thiếu nguyên liệu và gặp nhiều bất cập liên quan đến các quy định EU, nhưng xuất khẩu cá ngừ năm 2024 vẫn ghi nhận con số 1 tỷ đô la Mỹ, cho thấy nỗ lực vượt khó của doanh nghiệp cá ngừ, linh hoạt lựa chọn phân khúc sản phẩm phù hợp với bối cảnh nguyên liệu và thị trường. Trong các nhóm sản phẩm hải sản, không thể không kể đến sự bứt phá ấn tượng của mặt hàng cua ghẹ và nhuyễn thể có vỏ, với mức tăng trưởng lần lượt là 61 và 70%, trước cơ hội gia tăng nhu cầu ở thị trường Trung Quốc. Mỗi sản phẩm xuất khẩu đều là niềm tự hào, là kết quả phấn đấu của cộng đồng ngành thủy sản ở các địa phương. Rất nhiều tỉnh thành trên cả nước đã đóng góp hàng trăm triệu đô la Mỹ mỗi năm cho thành tích xuất khẩu thủy sản của cả nước như Kiên Giang, Cà Mau, Cần Thơ, Bạc Liêu, Đồng Tháp, Bình Thuận, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Bình Định và Phú Yên. Một số tỉnh thành trọng điểm mang về doanh thu xuất khẩu lớn tới 1 tỷ đô la Mỹ như thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Sóc Trăng, cùng đồng hành vượt khó sau bão lũ, thiên tai, khắc phục thẻ vàng EU, tăng cường xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường. Cùng nhau, chúng ta đã đạt được cột mốc quan trọng 10 tỷ đô la Mỹ, thành quả của sự nỗ lực của cả cộng đồng ngành thủy sản, bà con nông ngư dân và doanh nghiệp thủy sản, sự đồng hành của VASEP
và sự hỗ trợ mạnh mẽ từ chính phủ và các bộ ngành thông qua vai trò kết nối và cầu nối của VASEP với các bên liên quan. VASEP luôn là bạn đồng hành quan trọng thúc đẩy các hoạt động xúc tiến thương mại, cung cấp thông tin, truyền thông, kết nối thị trường và nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp. VASEP là nơi kết nối giữa các doanh nghiệp với nhau thông qua các ủy ban và câu lạc bộ ngành hàng, tạo diễn đàn và sân chơi để các doanh nghiệp cùng chia sẻ, hợp tác và cùng tìm giải pháp phát triển ngành hàng. VASEP luôn là cầu nối và đối tác quan trọng của Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính, Văn phòng Chính phủ, của các bộ ngành như Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Bộ Ngoại giao, trong việc góp ý, xây dựng chính sách và chung tay tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong các vấn đề quan trọng như nguyên liệu sản xuất, mở cửa thị trường, cải cách thủ tục hành chính. Một số quyết sách và chính sách kịp thời của chính phủ và các bộ ngành trong cải cách thủ tục hành chính, hỗ trợ doanh nghiệp đã tạo ra động lực lớn, thúc đẩy ngành sản xuất, xuất khẩu thủy sản nhanh chóng hồi phục và tăng tốc trong năm 2024. 10 tỷ USD xuất khẩu năm 2024, đó là một con số đáng tự hào. Và đây cũng là một cái cột mốc mà ngành thủy sản chuyển mình tập trung vào cái sự phát triển, tăng cái tỷ trọng của các mặt hàng giá trị gia tăng, tập trung vào kinh tế xanh, tập trung vào sự giảm áp lực cho môi trường. Đó cũng là cái mục tiêu mà ngành thủy sản sẽ sẵn sàng để bước vào một cái ngành thủy sản hiện đại, bền vững, và đó là một cái xu hướng mà nó phù hợp với cái xu hướng thời đại. Tôi hy vọng năm 2025 những khó khăn và những cái thách thức sẽ được giảm đi, những cái hỗ trợ cũng như là những cái hợp tác của chính phủ và các ban ngành sẽ tăng lên, và nhờ đó bà con nông ngư dân cũng như là doanh nghiệp sẽ có được cái động lực để cố gắng vượt qua các cái rào cản khó khăn, và đồng thời cũng sẽ đạt đến cái doanh số như mong muốn, và cũng tự tin cùng với ngành thủy sản bước vào một cái kỷ nguyên mới, một cái kỷ nguyên của công nghệ tiên tiến, của sự bền vững và minh bạch.